Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 108, sau khi Vương Lâm đuổi theo đám người lạ mặt, anh ấy rốt cuộc cũng tới được nơi có rượu kim quả. Bởi vậy mà sau một hồi giao chiến, từng luồng khí sắc lệ bay ra, chỉ trong nháy mắt, đám người kia đã có một tên lập tức ngã xuống. Tình huống xảy ra quá nhanh khiến bọn họ không kịp trở tay, từng tiếng la hét thất thanh vang vọng. Trong số đám người đó có người kịp lấy ra pháp bảo, thế nhưng đáng tiếc, chưa kịp sử dụng, bọn họ đã tiêu đời. Còn nam chính của chúng ta, bàn tay khẽ động, anh ấy liền điểm vào hư không, tức thì từ trong người mấy tên kia, một luồng khí xám đã liền bay ra rồi ngưng tụ lại. Dưới mặt đất, một người nhận ra Vương Lâm sợ hãi nói: "Thiên Vận Tông, Tử Hệ Lão Thất, Vương Lâm sao?" Nghe vậy, Vương Lâm thu tay phải lại, ánh mắt lạnh như băng nhìn tên đó quát: "Trả lời ta một vấn đề, ta cho các ngươi rời đi một người." Vương Lâm, dù ngươi là anh biến trung kỳ, nhưng hôm nay chúng ta có 2 anh biến sơ kỳ. Đến lúc đó, do cho bọn ta bỏ mạng, ngươi cũng trọng thương. Nửa tháng ta muốn xem ngươi có thể đến Đông Hải được không, nhận một đòn của ta đi. Dứt lời, một tên tu sĩ anh biến gầm lên, nháy mắt đã phóng công kích về phía Vương Lâm. Bên cạnh, một tên thấy vậy cũng liều mạng làm theo, công kích khủng bố trong nháy mắt phóng ra. Thấy vậy, thần sắc của Vương Lâm vẫn như thường, bàn tay chỉ lên trời cao, một chiêu đại tịch diệt chỉ đã liền từ trên trời cao phóng xuống. Bùng một tiếng, công kích của 2 tên kia toàn bộ tan vỡ. Ngay sau đó, một cuộc giao chiến quyết liệt diễn ra. Đáng tiếc, mấy tên kia vẫn là chưa đủ so với Vương Lâm, bởi vậy mà sau một hồi giao chiến, dưới sự cường đại của mình, nam chính đã đánh bại 2 tên anh biến sơ kỳ chỉ trong giây lát ngắn ngủi. Đến đây, bọn chúng mới biết sợ hãi quỳ rạp xuống đất cầu xin nói: "Phương đạo hữu, nếu ngươi thả ta đi, ta có thể truyền thụ lại cho ngươi phương pháp đoạt xá siêu tốc này." Nói xong, Thạch Phương đưa tay phải vỗ ra sau một cái, lập tức một nam 2 nữ phía sau, ngoại trừ Thiên Cầm, 2 người còn lại thân mình đều lập tức chấn động bỏ mạng tại chỗ. Đến đây, trước những lời van xin của tên kia, Vương Lâm chỉ lạnh lùng hỏi: "Ngươi có biết 200 năm trước khi Kiếm Tôn Lăng Thiên Hậu từ tiên giới trở về, có xuất hiện điều gì kỳ lạ không?" "Ngươi nói, chẳng lẽ là kiếm hồn kia sao?" "Đúng vậy, nói ta nghe một chút." 200 năm trước, sau khi Kiếm Tôn đại nhân trở về thì bị một đạo kiếm hồn truy đuổi và giao chiến ác liệt. Sau đó kiếm hồn biến mất, kết quả như thế nào cũng không ai biết được. "Đem phương pháp đoạt xá của ngươi nói ra, ghi chép thành ngọc giản cho ta. Ngươi phải đáp ứng thả ta đi, để xem ngọc giản của ngươi là thật hay giả đã." Nghe vậy, cái tên Thạch Phương không chút do dự xuất ra ngọc giản ném cho Vương Lâm. Vương Lâm đưa tay ra tiếp lấy, thần thức đảo qua, thấy vậy, Thạch Phương lóe lên, thân mình khẽ động, nhanh chóng bay khỏi nơi này. Vương Lâm thấy vậy thì điểm ra phía trước một cái, lập tức một luồng khí xám vờn lao về phía đối thủ. Sợ hãi, tên kêu quát: "Vương Lâm, người vi phạm quy củ của người tu đạo." Lời hắn vừa dứt, khí xám kia đã chui vào trong cơ thể hắn khiến tên này nổ tung. Nhìn tên đó, Vương Lâm lẩm bẩm: phương pháp đoạt xá cực nhanh này cũng có chút giá trị. Nói xong, anh ấy không thèm để ý tới mấy tên tu vi thấp kia mà trực tiếp tiến đến gốc cây cổ thụ kia, cầm lấy một quả, Vương Lâm liền đưa nó lên và ngửi thử. Bên cạnh, Vân Thú lập tức lộ ra vẻ thèm khát. Tuy nhiên vẫn chưa đến lượt nó, cầm lấy thứ quả kia, Vương Lâm liền cho vào mi tâm của mình. Thế nhưng, khi dòng chất lỏng thứ quả này đi vào, nó vẫn không khiến Thiên Nghịch Châu có chút chuyển biến. Vì thế, Vương Lâm chỉ biết thở dài thất vọng mà thôi. Đến đây, Vương Lâm vung tay, toàn bộ hoàng kim quả liền từ trên cây bay ra, rồi lơ lửng giữa không trung và bị Vân Thú hút lấy. Chớp mắt, cơ thể Vân Thú đã liền tiến hóa và không ngừng bành trướng. Đồng thời, từng luồng hoa văn trên người nó cũng lập lòe lóe sáng. Lúc này, khi trên cây còn lại mấy chục quả, Vương Lâm liền đánh lên cây một ấn ký phù văn, rồi đạp vào nó một cái trận pháp bảo vệ cây này lại. Thì ra, Vương Lâm muốn thứ quả này trải qua quá trình sinh sôi mà thay đổi, trở thành kim linh căn. Nghĩ là làm, Vương Lâm liền kết ấn, sau đó từng tiếng nổ vang lên, cái cây kia cứ thế khô héo rồi từ từ già đi trông thấy. Không lâu sau, từng giọt chất lỏng màu vàng từ rượu kim quả nứt ra, liền theo cành cây dung nhập vào dưới nền đất. Cứ như vậy, nó dần dần hình thành linh kim linh căn. Nhìn nó, Vương Lâm có chút hứng khởi, lập tức thu lấy nó rồi đặt vào mi tâm của mình. Đáng tiếc, nó chỉ có chút tác dụng với thuộc tính kim của Thiên Nghịch Châu mà thôi. Cuối cùng, Vương Lâm đánh cho Văn Thú một ít, ngay khi Văn Thú ăn vào, nó lập tức tiến hóa, một luồng ánh sáng lóe lên hình thành một cái bao bọc phủ Văn Thú lại bên trong. Không chậm trễ, Vương Lâm liền dùng thần thức dung nhập vào thì phát hiện bất ngờ lẩm bẩm nói: "Văn Thú này đã nuốt vào bao nhiêu là bảo bối, cuối cùng cũng đã bắt đầu biến hóa, có lẽ thực lực bây giờ sẽ đột phá rất mạnh." Dứt lời, Vương Lâm liền thu Văn Phú lại vào trong túi trữ vật. Xong xuôi, anh ấy liền thả Lôi Oa ra, vừa nhìn thấy linh căn, con cóc kia liền lộ vẻ thích thú. Không chậm trễ, Vương Lâm cũng liền cho nó ăn kim linh căn, bởi vậy mà chớp mắt sau, Lôi Oa đã liền có hiện tượng thay đổi. Tuy nhiên, chưa biết như nào, anh ấy đã thu lại nó vào trong túi trữ vật. Tiếp theo, còn lại một gốc kim linh căn, Vương Lâm liền kết ấn, chớp mắt, gốc kim linh căn kia liền dung nhập vào lòng đất và đi tới nơi mà bổn tôn tọa lạc. Xong xuôi, Vương Lâm nhìn đám người kia một lượt rồi tiến về chỗ lão già của Đại La Kiếm Tông. Nhìn Vương Lâm, lão kia sợ hãi nói: "Vương đạo hữu, tha cho ta, người muốn gì ta cũng trả lời hết." Nghe vậy, nam chính của chúng ta lại một lần nữa hỏi lão ta về việc vài năm trước có liên quan tới Chu Giật. Ngay lập tức, lão già kia đáp:
Lúc kiếm tôn đại nhân trở về có một đạo kiếm hồn cực kỳ đáng sợ từ phía chân trời phá không truy kích, đánh nhau mấy ngày với kiếm tôn. Cuối cùng kiếm hồn này tan vỡ, hơn 1/3 trong số đó bị kiếm tôn đại nhân phong ấn, áp chế tại chỗ sâu bên trong Đông Hải Yêu Linh Chi Môn. Nghe đến đây, Phương Lâm liền hỏi lại, Đông Hải Yêu Linh Chi Môn này có gì huyền diệu? Đông Hải Yêu Linh Chi Môn là một trong 3 đại cấm địa của bên ngoài Thiên Vận Tinh. Mục đích chủ yếu đi vào Đông Hải Yêu Linh Chi Môn chính là để thí luyện, khi đi ra sẽ được một lần Đông Hải Yêu Linh quán đính. Nghe được lời của hắn, Phương Lâm trầm ngâm một lúc, ánh mắt chợt lóe lên, tâm niệm khẽ động, Hứa Lập Quốc cảm nhận được thì lập tức ra tay lấy mạng lão già. Đáng tiếc, một kiếm này không lấy mạng được hắn vì lão già kia đã tu luyện thần thuật bảo vệ, không chậm trễ, lão ta liền bỏ chạy. Tuy vậy, cuối cùng vẫn là bị Vương Lâm lấy mạng, một dòng khí xám từ người hắn tản ra, rồi nằm lẳng lặng trên tay Vương Lâm. Nhìn nó, anh ấy khẽ lẩm bẩm nói, thời gian không đợi người, Đông Hải Yêu Linh Chi Môn này đúng là thích hợp cho ta tu luyện sát lục tinh quyết. Cũng không biết bên trong Đông Hải Yêu Linh Chi Môn có thể có cơ duyên đạt được vật nào có khả năng gia tăng kim thuộc tính không? Nếu Nghịch Thiên Châu đạt tới viên mãn thì Uyển Nhi cũng sẽ có lợi rất nhiều, biết đâu lại có thể khiến nàng thức tỉnh lại. Tay phải Vương Lâm xoa xoa mi tâm, trong mắt hiện lên một chút ấm áp nhớ về chuyện cũ. Nghĩ đến Lý Mộ Uyển, trái tim lạnh như băng của Vương Lâm cũng xuất hiện một tia ấm áp. Lý Mộ Uyển là người duy nhất ở trong trái tim hắn, người duy nhất cùng hắn đi đến Thiên Vận Tinh. Uyển Nhi, Vương Lâm trầm mặc, một lúc sau, hắn than thầm một tiếng rồi biến mất. Cùng lúc này ở tại một nơi khác, Lăng Thiên Hầu dường như đang muốn tính toán chuyện gì đó, bởi vậy hắn liền cùng một tên bàn bạc cho chuyến đi sắp tới. Đồng thời vào lúc đó, ở những nơi khác, một vài tên cao thủ cũng đang tính kế. Tuy nhiên, trong đám người này không thể thiếu được Thiên Vận Tử. Rất nhanh, đám người này bắt đầu bày mưu cho chuyến đi sắp tới. Có vẻ như nơi đây chuẩn bị xuất hiện sôi động. Và liệu rằng tiếp theo, cuộc chiến của Vương Lâm sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi tiếp trên kênh YouTube Review 5 phút các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!